Đây là video tại điểm quy hoạch. Đấy. Hướng này là hướng đi thành phố vô trung tâm Phổ Hiến này, thành phố Hưng Yên này, Phổ Hiến này. Hướng này là hướng đi ra đường đi về Hải Dương này. Hướng này là hướng vào trung tâm xã Liên Phương cũ này. Ở trung tâm xã vào khu dân cư này. Đây. Đấy. Pepsi ơi, đã có chị Pepsi à? Pepsi ơi, không này đi đâu? Thì những người đi làm từ trong thành phố, những người đi làm trong trung tâm thành phố nhá, một là sẽ chạy thẳng về khu dân cư phía dưới, hai là sẽ rẽ vào đây, ở trong trung tâm này, đây trong khu dân cư này.